Chúng ta biết rồi, chúng ta đang ở trong những cái thời kỳ trong cái thời kỳ khủng hoảng chung nhiều mặt, đúng không ạ? Tôi chia sẻ ngắn vì đây là một số những cái ích lợi trong cái việc khủng hoảng mà chúng ta có thể tìm được trong ích lợi của khủng hoảng. Chúng ta có thể tìm được ở đây đó là gì? Thứ nhất đó là gì? Thứ nhất đó là thế giới thì ngày hôm nay đang trong cái sự khủng hoảng, cơn bão nó đang đến, cơn bão lớn, cơn lốc xoáy, nó gọi là cơn lốc xoáy, nó đang đến. Chúng ta gọi nó là khủng hoảng bởi vì sao ạ? Khi chúng ta dùng cái từ khủng hoảng trong cuộc sống và chúng ta gọi những cái vấn đề trong cuộc sống này gọi là khủng hoảng thì bởi vì sao? Bởi vì những cái tình huống nó xảy ra mà bạn và tôi không thể nào kiểm soát được, mà bạn và tôi không phải là những người gây ra những cái cơn bão này, thì đó gọi là khủng hoảng. Nếu bạn mất việc làm hay là bạn bị người ta sa hại thì bạn không thể nào kiểm soát được cái điều đó, cho đó là khủng hoảng, đúng không? Đó là khủng hoảng. Còn nếu bạn làm với một cái công ty nào đó mà công ty bạn không có khách hàng thì người ta đuổi việc bạn thì rõ ràng là bạn không thể nào kiểm soát được cái hoàn cảnh đó, thì nó gọi là khủng hoảng. Bạn bị đuổi việc và bạn gọi là khủng hoảng. Nhưng ở đây có một cái số điều tốt về một cái cuộc khủng hoảng mà chúng ta có thể nắm bắt được để vận dụng nó. Và ngày hôm nay chúng ta mở tin tức ra thì chúng ta đều nghe tới những từ khủng hoảng rất là nhiều trên thế giới, lặp đi lặp lại nhiều vấn đề, thiên tai lũ lụt, dịch bệnh, đủ thứ hết, bất ổn đủ hết. Nhưng hôm nay tôi mang đến cho quý vị một cái tin vui. Hãy nghe cách cẩn thận về những cái việc mà cần làm giữa những cuộc khủng hoảng ngày hôm nay. Có nghĩa là khi chúng ta ở trong những cái cuộc khủng hoảng, ở trong những cái cơn khủng hoảng thì chúng ta cần làm gì? Nghĩa là cần làm gì? Có một cái số điều chúng ta cần phải thực hiện dựa trên cái nguyên tắc của Vương quốc Đức Chúa Trời để chúng ta thực hiện ở đây, và chắc chắn nó sẽ mang lại cho bạn và tôi sự thành công, sự thịnh vượng mà bạn cần giữ cho cái cuộc khủng hoảng này. Cái điểm thứ hai ở đây đó là gì? Khủng hoảng là nơi ươm mầm sự sáng tạo, và phần lớn thời gian thì chúng ta sáng tạo, và kể cái điều gì đó tồi tệ gì nữa xảy ra nữa với chúng ta như nữa thì khủng hoảng là một cơ hội để cho chúng ta sáng tạo. Khi mọi thứ sụp đổ, nó khiến cho chúng ta phải suy nghĩ để sáng tạo một cái điều gì đó, và khủng hoảng nó giúp cho chúng ta có động lực để sáng tạo cái điều mới và tuyệt vời. Cái điều thứ ba ở đây đó là gì? Cuộc khủng hoảng nó đòi hỏi một cách chúng ta phải suy nghĩ mới về những cái vấn đề cũ. Khi mà khủng hoảng đến thì nó sẽ giúp cho chúng ta có được những cái suy nghĩ mới cho cái vấn đề cũ trong cuộc sống của chúng ta. Cái vấn đề này là cái nguồn thu nhập của chúng ta mà bạn dùng để trả những cái khoản mà bạn đã cạn kiệt nào đó trong cái cơn khủng hoảng đó, thì chúng ta bắt đầu có những cái suy nghĩ mới hoàn toàn cho cái nan đề cũ của chúng ta. Tại vì đôi lúc có những cái vấn đề cũ nó vẫn chưa biến mất, nhưng bạn phải thanh toán cho cái nan đề đó, đúng không? Cho nên chúng ta phải có những cái suy nghĩ, cái giải pháp mới cho cái nan đề cũ của mình, đúng không? Cái điểm thứ tư ở đây là gì? Khủng hoảng là cái cơ hội để cải thiện, để tiến bộ hơn những ý tưởng cũ của chúng ta đã từng có và đang thực hiện. Đôi khi nó là cái cách duy nhất để bạn bước tiếp cận, bước tiếp nếu cái điều đó nó xảy ra là nó thúc đẩy bạn và tôi. Đôi khi nó là cái cách duy nhất để chúng ta bước ra, để chúng ta làm, và nó là thúc đẩy chúng ta làm cái điều đó. Đôi khi cái công việc của chúng ta nó đang trong cái khủng hoảng và nó không phát triển được, nó phải bắt buộc chúng ta phải bước ra để phát triển nó một cách mới, theo cách mới hơn trong cái cuộc sống này. Cho nên đôi khi khủng hoảng nó xảy ra để nhiều lần để chúng ta cải thiện cái vấn đề đó, bởi vì chúng ta đã mắc kẹt trong cái vấn đề đó quá lâu năm, quá nhiều năm rồi đó. Chúng ta đã mắc kẹt ở đây quá nhiều năm rồi. Cái điều thứ năm ở đây là gì? Cuộc khủng hoảng nó đến để tạo ra sự tăng trưởng, và nó cũng tạo ra cái cảm giác để phát triển. Nó khiến bạn phát triển những cái cách tiếp cận mới với cuộc sống này. Nó giúp chúng ta bắt buộc phải tiếp cận mới hoàn toàn với cuộc sống của chúng ta, bởi vì những cái cũ nó không còn hiệu quả nữa, cho nên chúng ta bắt buộc
chúng ta phải bắt buộc tìm và tiếp cận những cái phương pháp mới trong cuộc sống của chúng ta. Cái điều thứ 6 ở đây là gì? Khủng hoảng tạo ra những cơ hội cho chúng ta. Khủng hoảng nó tạo ra những cái cơ hội cho chúng ta. Thật là ngạc nhiên khi mà chúng ta nhìn cái thế giới ngày nay, mọi phát triển, mọi sự tiến bộ đều xuất phát từ một cái vấn đề nào đó. Bởi vì đó là khủng hoảng. Khủng hoảng nó khiến bạn phát triển và suy nghĩ theo một cách mới để phát triển, làm tốt hơn, đúng không? Cái điều thứ 7 ở đây là chúng ta sẽ thấy là gì? Khủng hoảng nó tạo ra một cái sự thể hiện, một cái khả năng lãnh đạo thật sự. Dù bạn có muốn khẳng định mình là ai đi chăng nữa, là người lãnh đạo đến đâu đi chăng, thì chỉ có sự khủng hoảng mới chứng minh được điều đó, mới chứng minh được bạn là lãnh đạo. Chỉ có khủng hoảng mới chứng minh được bạn là ai, là khủng hoảng là lãnh đạo. Tại vì chúng ta không thể nào trở thành một cái người lãnh đạo tốt nếu mà chúng ta ở trong một cái thời điểm hoàn cảnh tươi đẹp, đúng không ạ? Bất kỳ ai có thể lãnh đạo được trong cái hoàn cảnh tốt đẹp. Bất kỳ ai cũng có thể lãnh đạo được trong cái hoàn cảnh tốt đẹp. Nhưng mà lãnh đạo á, đều được phải kiểm tra và chứng minh khi họ có một cái môi trường khủng hoảng xảy ra. Khủng hoảng nó đến để nó kiểm tra được bạn có phải như là người mà bạn đang tuyên bố hay không. Bạn có phải thật sự như bạn nói với mọi người rằng Chúa thật là tốt lành hay không, như thế nào hay không, hay là Chúa thật sự là quyền năng đối với bạn hay không. Khi chúng ta hãy xem Chúa của chúng ta tốt như thế nào khi mà chúng ta sụp đổ, khi mà chúng ta gặp khủng hoảng, thì chúng ta sẽ giải quyết như thế nào để chứng minh được những gì bạn nói thật sự. Và điều đó xác nhận rằng bạn thật sự có đức tin ở nơi Chúa hay không, và bạn thật sự có cái loại đức tin như thế nào trong cái sự khủng hoảng. Nói một cách khác là khủng hoảng đến để kiểm tra khả năng lãnh đạo của bạn, kiểm tra cái khả năng lãnh đạo mà bạn nói rằng Chúa ngày đang kêu gọi bạn để thực hiện công việc của Ngài ở trên đất này. Cái điều thứ 8 ở đây là gì? Khủng hoảng khơi dậy cái niềm đam mê về một khải tượng đổi mới nào đó cho cuộc sống của bạn mà Chúa ngày kêu gọi bạn. Khủng hoảng nó giúp chúng ta, đưa chúng ta trở lại với những gì mà Chúa Ngài đã kêu gọi chúng ta ngay từ buổi ban đầu. Đôi khi chúng ta tránh xa Chúa thì Chúa phải kéo chúng ta lại. Chúa phải kéo chúng ta lại. Chúa phải kéo chúng ta lại qua những cái cơn khủng hoảng. Cho nên nó được gọi là khải tượng ban đầu Chúa ban. Đây chính là cái điều tốt đẹp về một cái cuộc khủng hoảng sẽ đưa bạn trở lại với niềm đam mê của mình. Hay nói cách khác là Chúa bởi cơn khủng hoảng đó, Chúa sẽ kéo bạn trở về lại những cái đam mê mà Chúa ngày kêu gọi bạn. Ích lợi của cái cơn khủng hoảng này. Có một cái câu nói của Shakespeare thì ông mới nói như vậy: sự ngọt ngào là công dụng của nghịch cảnh. Đây là một lời tuyên bố rất là sâu sắc, và ý ông nói là mọi chúng ta khi mà mọi thứ trở nên bất lợi, khi mọi thứ đang gặp khủng hoảng, đừng hoảng sợ, hãy sử dụng chúng để cho một cái kết quả tích cực trong cuộc sống hơn. Tại vì mọi thứ xảy ra trong cuộc sống của chúng ta đều có thể sử dụng được, để tạo ra cái điều gì đó tốt đẹp hơn. Mọi thứ đều tuyệt vời. Đối với ông Shakespeare thì ông đã nắm bắt được cái điều gì đó trong cái cơn khủng hoảng này, và ông đã chia sẻ nghịch cảnh có thể được sử dụng để mang lại cái ích lợi nào đó cho người đang gặp nghịch cảnh. Nếu chúng ta có một cái nhìn thoáng hơn, nhìn tích cực hơn, amen. Hy vọng chúng ta qua những cái điều ích lợi của khủng hoảng này, các bạn sẽ nhìn ra được cái vấn đề và chúng ta tiến xa hơn nữa trong công việc của Ngài ban cho chúng ta. Amen. Hãy đăng ký kênh để tiếp nhận những sứ điệp thông tin từ nước Đức Chúa Trời lần sau. Amen. Cảm ơn.